Cá viên chiên mắm. Con ăn với. Làm gì có chuyện ăn với. Vớ va vẩn, tự lấy tiền tiết kiệm ra mà mua đi. Không có chuyện con ăn với đâu. Con ăn nữa. Lại bên này nữa, rượu con có đầy tiền ăn vặt. Hôm nọ bà ngoại mới cho tiền ăn vặt rồi còn gì. Lấy tiền đấy ra mà mua. Quên đi. Mẹ cho con nữa. Mày bảo nãy giờ mà không nghe à? Không cho là không cho. Lì thế nhở? Hai cái đứa này lì thế nhở, đã bảo không cho là không cho, cứ lì cái mặt ra ở đây làm gì? Muốn ăn tự lấy tiền mình ra mà mua, đừng hòng mẹ đưa cho một số biếng. Ơ kìa, người lớn nói không nghe à? Đâu cho con ăn thì thôi. Lại còn bày đặt dỗi nữa. Còn bốn mắt nữa, mẹ đã bảo không cho là không cho rồi. Đi ra chỗ khác đi. Bực cả mình con với cái. Còn cái gì? Cá viên chiên của cô đâu hết rồi các cháu.